Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa một đầu portable rất là đẹp. Đó chính là đầu Sanyo VTC H5. Đầu này còn có một phiên bản khác xuất qua thị trường châu Âu, đó chính là VTC 9300. Máy portable có kích thước rất nhỏ gọn. Chúng ta để ý rằng cái logo Sanyo ở đây vẫn còn sử dụng một logo đời cũ. Ở đây chính là một máy đời cổ được thiết kế trong giai đoạn Beta Hi-Fi vừa ra đời. Máy này còn có cả quay sách nhìn rất đẹp. Đây chính là khay để pin. Và đây chính là adapter. Họ thiết kế adapter này có kích thước bằng với là kích thước của pin luôn, cho nên chúng ta có thể gắn vào cái khay pin này và cho dây AC ra. Chúng ta sẽ cắm điện 100V vào adapter này thì nó sẽ giống như một cục pin vậy. Phần bên hông này có cả jack DC 12V, chúng ta có thể dùng adapter rồi cắm vào đây. Do là máy Beta Hi-Fi cho nên là phần audio sẽ là stereo, có hai kênh trái phải, có jack hình. Ở đây chính là jack camera dùng để quay phim. Ở trong đây sẽ có một vài công tắc dùng để thiết lập chế độ ghi Beta Hi-Fi. Có cả biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi ghi cho hai kênh. Có cả công tắc chọn kênh nữa. Thiết kế con máy cũng khá là đẹp. Đây chính là các nút nhấn dùng để thiết lập timer, hẹn giờ. Ở đây có 10 nút chọn kênh. Và các chữ số kênh này đều có đèn. Đây chính là màn hình dùng để hiển thị thông số, màn hình LCD. Chúng ta có thể hiển thị counter, timer. Và đây chính là hai đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng dành cho kênh trái và kênh phải. Và trên đây chính là các nút vận hành băng cơ bản. Đây chính là nút eject. Máy này được thiết kế ở dạng 7 chuột. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Tôi sẽ cho một cuốn băng Betamax vào. Khi nhấn băng xuống thì chúng ta nghe là trong máy có tiếng vo vo của động cơ. Bây giờ tôi thử bấm những phím vận hành băng nè, phím tua băng nè, phím play nè, stop nè. Tất cả đều không có tác dụng. Bấm eject để lấy băng ra thì vẫn được. Thì đối với những dòng máy cổ như vậy thì đa phần là hay bị lỗi do lỏng dây Cora. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo máy ra và chúng ta kiểm tra thay dây Cora. Dựa vào số khung máy thì chúng ta có thể thấy rằng máy này được sản xuất trong giai đoạn năm 1983. Chứng tỏ là máy này cũng khá là cổ rồi, tại vì Hi-Fi ra đời vào năm 1983. Đây chính là một trong những máy Hi-Fi họ ra đời rất sớm của hãng Sanyo. Mạch trong máy rất nhiều, các vỉ mạch được thiết kế kín máy. So với những máy cùng chức năng thông thường thì đầu portable có kích thước nhỏ gọn hơn, cho nên là phần mạch điện này sẽ được dồn nén, mật độ linh kiện dày đặc. Ở đây họ thiết kế sử dụng mạch, đây là mạch 2 lớp ha. Vào thập niên 80 mạch 2 lớp này cũng khá đắt tiền. Những máy cổ như vậy được thiết kế rất nhiều linh kiện. Chúng ta thấy rằng linh kiện ở đây được phân bố rất dày đặc. Những cái mạch này hư hỏng rất khó sửa chữa. Trên đây còn có sử dụng chip của Sony. Đây chính là mạch ổn áp. Từ điện áp DC 12V ngõ vào, đi qua mạch này nó sẽ tạo ra những mức điện áp nhỏ khác nhau để cung cấp đến những khối mạch chức năng. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Đây chính là motor cấp xăng để kéo băng. Và đây chính là động cơ trống từ. Phần dàn cơ này được đúc bằng nhôm để tăng độ chính xác và tăng độ cứng.
Ngoài ra ở đây còn sử dụng thêm nhựa tổng hợp chống mài mòn. Đây chỉ là toàn bộ bên trong của máy, rất nhỏ gọn nhưng mà mạch rất nhiều. Phần mạch dưới đây đó chính là mạch điều khiển hệ thống sạc vô. Trên đây có sử dụng những vi điều khiển của NEC. Mạch điều khiển này cũng là mạch hai lớp. Để kiểm tra dây Cora thì chúng ta sẽ mở hộp băng. Đây chính là dàn cơ. Và đây chúng ta thấy rằng có những sợi dây Cora. Đây bị giãn rồi. Ở đây có một motor. Motor này sẽ ăn khớp với lại pulley thông qua dây Cora. Rồi từ pulley này sẽ ăn khớp với một pulley trung gian qua Idler. Vậy thì cái cơ cấu chuyển động này nó sẽ điều khiển hai reel cuốn băng ha. Ngoài ra reel này nó sẽ kéo một cái cục 500 hình tròn. Cục 500 là cái tác dụng là cảm biến vòng quay ha. Nếu như mà băng này mà không xoay thì nó sẽ báo lỗi auto stop. Đây là cái 500. Ngoài ra ở đây có một pulley trung gian nữa. Pulley này sẽ ăn khớp với motor này. Ở đây chúng ta thấy rằng có một sợi dây Cora đã bị đứt. Tức là pulley trung gian này sẽ ăn khớp với cái bánh răng này. Bánh răng này sẽ thông qua một số những bánh răng khác, một cái hộp số giảm tốc, và nó sẽ điều khiển cái vòng loading chạy lên. Nó sẽ điều khiển cái vòng loading này dàn băng lên trống từ. Cái motor này nó có hai tác dụng. Nó vừa là motor reel để kéo băng và nó cũng là motor điều khiển cái vòng loading này. Khi băng đã được loading hết hành trình thì sẽ có một cơ cấu tách rời cái pulley trung gian này ra. Và lúc này motor này chỉ có tác dụng là motor reel để kéo băng mà thôi. Đối với những máy Betamax đời cũ, khi chúng ta vừa cho băng vào, vừa nhấn băng xuống thì là vòng loading này sẽ chạy. Còn trong trường hợp máy này thì chúng ta thấy là chỉ có tiếng motor chạy vào von mà thôi, đó chính là motor này. Thì do dây Cora đã bị đứt cho nên là cái bánh răng này sẽ không xoay và dẫn đến là cái bộ máy loading này không hoạt động. Để khắc phục lỗi này chúng ta chỉ cần thay dây Cora mới vào mà thôi.
Nhân tiện tôi kiểm tra sẵn mấy sợi dây Cora lân cận luôn. Có một sợi cũng khá là kém, sợi dưới cùng. Sợi này dùng để kéo cái 500. Nếu như mà cái sợi này lỏng quá thì khi reel xoay cái 500 không xoay thì là máy sẽ báo lỗi auto stop. Trước khi gắn vỏ máy vào, chúng ta sẽ test xem điện cơ này chạy có bình thường hay không. Giờ tôi mở nguồn lên nè, cho cũng băng vào. Bây giờ máy đã login thành công. Đây chính là tua băng nè. Stop. Tua ngược. Stop. Đây là play. Đây chính là sort theo chiều thuận nè, và sort theo chiều ngược. Stop. Eject. Vậy là dàn cơ đã hoạt động đúng rồi. Bây giờ chúng ta thử test máy lần cuối. Bây giờ tôi cho một cuốn băng vào. Cuốn băng này là có âm thanh beta hi-fi. Bấm nút play. Đèn beta hi-fi lúc này đã sáng lên, và hai đèn TVU lúc này đã chỉ mức âm lượng của hai kênh trái và phải. Âm thanh beta hi-fi của máy này nghe cũng khá là hay, tiếng rất sạch. Vậy năm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu Betamax board table Sanyo VTC H5. Đây chính là một đầu board table beta hi-fi cổ
Máy có thiết kế rất nhỏ gọn và rất vintage. Máy này bị lỗi đứt dây Cora, khi cho băng vào thì máy không plug in được, dẫn đến việc là máy sẽ bị vô hiệu hóa các chức năng. Chúng ta đã thay dây Cora và máy chạy bình thường. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau sửa những đầu video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.